Bạn có nghĩ rằng Nhật Bản chỉ có hoa anh đào, anime và những con người hiền lành? Thực ra, ẩn sâu sau vẻ bình yên, đó là một thế giới đầy những câu chuyện ma ám, truyền thuyết đô thị khiến cả người lớn cũng phải rợn tóc gáy. Từ linh hồn vất vưởng trong nhà vệ sinh trường học cho đến nhà ga không tồn tại trên bản đồ, người Nhật tin rằng những truyền thuyết này đều có thật, chỉ là chúng xảy ra ở nơi ít ai dám bước chân tới. Hôm nay, Hành tinh muôn loài mời bạn cùng khám phá 10 truyền thuyết đô thị rùng rợn nhất xứ sở mặt trời mọc. Nếu bạn đủ can đảm, hãy ở lại đến cuối video, vì câu chuyện cuối cùng là thứ người Nhật cho rằng chỉ cần nghe thôi cũng có thể mang lại xui xẻo. Một, Kuchisake Onna, người đàn bà miệng rách. Truyền thuyết bắt đầu từ thời Heian, kể về một người phụ nữ xinh đẹp nhưng ngoại tình. Khi bị chồng phát hiện, hắn tức giận rạch miệng cô ta từ tai này sang tai kia. Từ đó, linh hồn cô lang thang khắp các con phố vào ban đêm. Người ta nói cô thường xuất hiện trước cổng trường học hoặc góc hẻm vắng, đeo khẩu trang và hỏi một câu, tôi có đẹp không? Nếu trả lời không, bạn sẽ bị giết ngay lập tức. Nếu trả lời có, cô sẽ tháo khẩu trang để lộ cái miệng rách toác và hỏi lại lần nữa. Trả lời không thì chết, trả lời có thì cũng chết. Cách duy nhất để thoát là đánh lạc hướng cô bằng câu trả lời mơ hồ như cũng tạm hay cô bình thường thôi, rồi nhanh chóng bỏ chạy. Người Nhật tin rằng vào mùa thu sương mù dày đặc, Kuchisake Onna thường xuất hiện nhiều nhất. 2. Hanako-san trong nhà vệ sinh. Hầu như đứa trẻ Nhật nào cũng từng nghe kể về Hanako-san. Đó là linh hồn của một cô bé học sinh tiểu học qua đời trong Thế chiến thứ hai khi đang trốn bom trong nhà vệ sinh của trường. Kể từ đó, cô trở thành một hồn ma cư ngụ tại buồng thứ 3, tầng 3 trong nhà vệ sinh nữ. Để gọi Hanako-sen, người ta gõ cửa 3 lần và nói, Hanako-sen, cậu có ở đó không? Nếu nghe thấy giọng nói yếu ớt đáp lại, tớ ở đây, thì tốt nhất hãy rời đi ngay. Một số học sinh tò mò mở cửa và không bao giờ quay lại lớp học nữa. Nhiều trường học ở Nhật vẫn còn giữ nghi thức kiêng gọi tên Hanacho vào buổi tối, đặc biệt là sau giờ học thêm. Thứ 7. Teke, hồn ma không thân dưới. Teke từng là một nữ sinh bị ngã xuống đường ray khi đang băng qua. Cô bị tàu hỏa cắt đôi người và chết trong đau đớn. Linh hồn cô không siêu thoát, biến thành hồn ma chỉ còn nửa thân trên, di chuyển bằng hai tay. Mỗi khi di chuyển, hai cùi tay đập vào mặt đất tạo ra âm thanh khô khốc giống như là teke. Người ta nói cô xuất hiện gần đường tàu, ga xe điện hoặc những con đường vắng vào đêm khuya. Nếu nhìn thấy cô, hãy chạy thật nhanh vì teke có thể di chuyển với tốc độ cực cao và thường chặt đôi nạn nhân để họ giống mình. Ở một số thành phố, học sinh còn được cảnh báo không đi gần đường ray vào ban đêm vì từng có người nghe thấy tiếng gõ teke thật sự. 4. Akamanto, chiếc áo choàng đỏ. Một trong những câu chuyện kinh dị phổ biến nhất trong nhà vệ sinh công cộng Nhật Bản. Người ta kể rằng có một người đàn ông đeo mặt nạ và khoác áo choàng đỏ xuất hiện phía sau người sử dụng nhà vệ sinh. Hắn ta hỏi bằng giọng trầm lạnh, ngươi muốn giấy đỏ hay giấy xanh? Ai chọn giấy đỏ sẽ bị giết và máu bắn tung tóe khắp tường. Ai chọn giấy xanh sẽ bị bóp cổ đến tím tái. Nếu bạn cố thông minh bằng cách chọn màu khác, hắn ta sẽ kéo bạn xuống địa ngục. Cách duy nhất để sống sót là im lặng rời đi, không đáp lại câu hỏi. Trẻ con Nhật Bản được cha mẹ dặn không nên sử dụng nhà vệ sinh công cộng vắng người vào ban đêm vì Akamanto vẫn còn quanh quẩn ở đó. 5. Kisaragi Station, nhà ga không tồn tại. Câu chuyện bắt đầu trên diễn đàn Hi Channel khi một cô gái tên Hatsumi kể rằng cô vô tình lên một chuyến tàu lạ vào đêm muộn. Con tàu chạy mãi, không dừng ở trạm quen thuộc nào. Cuối cùng, nó dừng lại ở một nhà ga tên Kisaragi, nhưng tên ga này không hề tồn tại trên bất kỳ bản đồ nào. Khi cô bước xuống, không có ai, không có tín hiệu điện thoại, chỉ có núi đồi và tiếng chuông vang vọng xa xăm. Cô gửi những tin nhắn cuối cùng lên diễn đàn, kể rằng cô nghe thấy tiếng trống và thấy ai đó đang đến gần. Sau đó, tài khoản của cô vĩnh viễn im lặng. Nhiều năm trôi qua, người ta vẫn không tìm thấy cô và cũng không tìm thấy nhà ga Kisaragi. Người Nhật tin rằng đó là cửa ngõ dẫn đến thế giới linh hồn. 6. Hitobashira, cột người sống. Trong thời phong kiến, người ta tin rằng để xây được một tòa thành vững chắc, cần hiến tế một người sống và chôn họ trong móng. Người đó sẽ trở thành linh hồn bảo hộ cho công trình, được gọi là Hitobashira. Nhiều lâu đài cổ như là Matesue hay là Maruoka được đồn rằng từng có người bị chôn sống bên dưới. Có người kể rằng vào ban đêm có thể nghe thấy tiếng khóc vọng ra từ lòng đất như linh hồn vẫn chưa được giải thoát. Dù khoa học hiện đại không chứng minh được điều đó, nhưng công nhân xây dựng ở Nhật vẫn giữ tục cúng lễ trước khi đặt nền móng để tránh đánh thức linh hồn nào đó đang ngủ yên. 7. Okeku và chiếc giếng cổ.
Okeku là một nữ tỳ trung thành trong lâu đài Himeji, bị vu oan ăn cắp đĩa quý của chủ nhân. Cô bị tra tấn rồi ném xuống giếng. Kể từ đó, mỗi đêm, người ta nghe thấy tiếng cô đếm vọng lên từ giếng. Người dân tin rằng linh hồn Okeku vẫn đang tìm chiếc đĩa thứ 10 bị mất. Chiếc giếng nơi cô chết thật sự tồn tại ở lâu đài Himeji và hiện nay vẫn được du khách ghé thăm, nhưng không ai dám đứng quá gần sau khi trời tối. 8. Mary-sen, con búp bê biết gọi điện. Một cô bé nhỏ tuổi từng yêu quý con búp bê của mình tên là Mary. Khi gia đình chuyển nhà, cô buộc phải bỏ lại nó. Tối hôm đó, điện thoại reo lên, có giọng nhỏ nói: "Tôi là Mary, tôi đang trên đường đến chỗ bạn." Vài giờ sau, cuộc gọi thứ 2 vang lên: "Tôi đang ở gần nhà bạn rồi." Cuộc gọi cuối cùng phát ra từ phía sau lưng cô bé với giọng nói rất khẽ: "Tôi đang ở ngay đây." Từ đó, cô bé biến mất và người ta không bao giờ tìm thấy cô nữa. Ở Nhật, Mary-san trở thành biểu tượng cho những con búp bê bị bỏ rơi, chứa đầy oán khí của chủ nhân cũ. 9. Tomino S Hell, địa ngục của Tomino. Đây là bài thơ bị nguyền rủa nổi tiếng nhất ở Nhật Bản. Nội dung kể về cậu bé Tomino bị trừng phạt, rơi xuống địa ngục sau khi gây ra tội lỗi khủng khiếp. Người ta nói rằng chỉ cần đọc bài thơ này thành tiếng, người đọc sẽ gặp tai họa, bệnh tật, thậm chí là cái chết. Truyền thuyết càng lan rộng khi có người thử đọc trong chương trình phát thanh và người dẫn chương trình đó qua đời sau đó vài ngày. Đến nay, bản chép tay của bài thơ vẫn được truyền nhau trên mạng, nhưng hầu như không ai dám đọc to. Goru, nghĩa là đầu bò, là một truyền thuyết đô thị của Nhật Bản, kể về một câu chuyện rùng rợn và được coi là câu chuyện kinh dị đáng sợ nhất từng được viết. Nó được cho là kinh hoàng đến nỗi bạn sẽ chết vì sợ hãi sau khi nghe nó. Theo truyền thuyết, một truyện ngắn kinh hoàng có tên Đầu bò được phát hiện ở Nhật Bản vào thế kỷ 17. Nguồn gốc thực sự của câu chuyện vẫn còn bị che đậy trong bí ẩn. Người nghe hoặc đọc nội dung của nó đều phát điên hoặc ngất xỉu vì sợ hãi. Không ai biết chính xác câu chuyện đó kể gì, chỉ biết rằng nó từng được lưu hành nội bộ trong trường học rồi bị chính quyền thu hồi. Một giáo viên từng kể lại cho học sinh của mình và toàn bộ lớp học sau đó rơi vào trạng thái hoảng loạn. Từ đó, Goru bị coi là câu chuyện không được phép nhắc đến và mọi bản sao đều bị tiêu hủy. Tuy nhiên, nếu bạn vẫn tò mò và đủ can đảm, hãy ở lại đến cuối video này, tôi sẽ tiết lộ nội dung câu chuyện nhé. 10 truyền thuyết này chỉ là một phần nhỏ trong kho tàng những câu chuyện đô thị kỳ bí của Nhật Bản. Điều khiến chúng đáng sợ không chỉ vì yếu tố ma quái, mà còn vì mỗi câu chuyện đều phản ánh một phần nỗi sợ thật của con người, sợ cô đơn, sợ tội lỗi, sợ bị lãng quên. Có thể chúng chỉ là giai thoại, nhưng ở Nhật, người ta tin rằng truyền thuyết nào cũng khởi nguồn từ một sự thật. Vì vậy, nếu có dịp đặt chân đến Nhật Bản, hãy nhớ đừng đi một mình vào nhà ga hoang vắng hay nhà vệ sinh cũ vào ban đêm. Bạn sẽ không biết mình có đang bước vào một truyền thuyết hay không. Cảm ơn bạn đã theo dõi Hành tinh muôn loài. Nếu bạn thích những câu chuyện huyền bí, truyền thuyết và thế giới tâm linh, hãy nhấn đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Hẹn gặp lại bạn trong những chuyến phiêu lưu rùng rợn kế tiếp. Chúc bạn một đêm bình an. Có vẻ như bạn đang chờ để nghe về truyền thuyết Goru đúng không? Vậy hãy lướt xuống phần bình luận nhé.